Jamaica là một viên ngọc sáng giữa lòng biển Caribe, nơi mà từng con phố đều ngân vang giai điệu reggae đầy mê hoặc, nơi rừng xanh ôm lấy biển cả như một bức tranh thiên nhiên sống động, và nơi mà con người dường như sinh ra để yêu tự do và sống hết mình với đam mê. Nhưng nơi này không chỉ là thiên đường của nắng vàng, biển xanh và những điệu nhảy sôi động, mà đằng sau vẻ ngoài rực rỡ ấy là một quốc đảo mang trong mình lịch sử phức tạp, văn hóa pha đa dạng, những cơ hội kinh tế đầy hứa hẹn và cả những vấn đề xã hội đáng suy ngẫm. Trong video ngày hôm nay, các bạn hãy cùng khám phá về quốc gia đặc biệt nhất vùng Caribe này nha! Những vấn đề địa lý. Với diện tích khoảng 10.991 km2, Jamaica cách Cuba 145 km về phía nam, cách đảo Hispaniola 191 km về phía đông và cách quần đảo Cayman 215 km về phía tây nam. Quốc đảo này có chiều dài từ Tây sang Đông là 248 km và chiều rộng là từ Bắc xuống Nam 84 km. Vị trí trung tâm trong vùng Caribe đã giúp nơi đây trở thành một mắt xích quan trọng về hàng hải, thương mại và địa chính trị trong khu vực, đặc biệt là cảng Kingston. Đây là cảng lớn nhất của quốc đảo và là cảng tự nhiên lớn thứ 7 trên thế giới. Nó đóng vai trò như cánh cửa giao thương giữa châu Mỹ, châu Âu và châu Á, nhất là từ sau khi kênh đào Panama được mở rộng. Về mặt địa hình, Jamaica có địa hình chủ yếu là đồi núi và cao nguyên, được bao quanh bởi những dải đồng bằng ven biển hẹp. Không phải ngẫu nhiên mà từ xa xưa, những người dân bản địa nói tiếng Taino đã gọi hòn đảo này là Saimaka, có nghĩa là vùng đất của gỗ và nước, hoặc vùng đất của những con suối. Tên gọi ấy phản ánh cảnh quan trù phú, nơi núi non hòa quyện cùng rừng rậm và những dòng suối mát lành len lỏi khắp nơi. Trong đó nổi bật là dãy Blue Mountains chạy từ Tây Bắc đến Đông Nam của đảo. Tại đây có đỉnh Blue Mountain cao nhất cả nước, với độ cao 2.256 m. Nó thường được bao phủ bởi mây và sương mù, tạo nên vẻ đẹp huyền bí và thơ mộng. Đây không chỉ là nơi cư trú của hệ sinh thái quý hiếm, mà còn là vùng trồng cà phê nổi tiếng toàn cầu, nơi sinh ra những hạt cà phê Blue Mountain danh giá. Ngoài ra, trên đảo còn có các khu vực cao nguyên đá vôi chiếm phần lớn diện tích trung tâm và phía tây. Chúng tạo nên hệ thống hang động, suối ngầm và những cánh đồng karst độc đáo. Ví dụ ấn tượng nhất là Cockpit Country, một khu rừng nhiệt đới có địa hình gồ ghề với nhiều hố trũng dốc sâu đến 15 m và được ngăn cách bởi các ngọn đồi và dạng núi hình nón. Cấu trúc địa chất đá vôi đã khiến đất đai của Jamaica trở nên giàu khoáng sản, đặc biệt là bauxit, nguyên liệu chính để sản xuất nhôm. Nhờ đó mà trong thế kỷ 20, quốc đảo này từng vươn lên trở thành một trong những nước xuất khẩu bauxit hàng đầu thế giới. Dọc theo bờ biển Jamaica là những bãi cát trắng mịn, đầm lầy ven biển và rạn san hô rực rỡ sắc màu. Tất cả hòa quyện tạo nên một thiên đường nhiệt đới, thu hút du khách từ khắp nơi trên thế giới đến nghỉ dưỡng và khám phá. Phía bắc của hòn đảo được tô điểm bởi những vịnh nhỏ duyên dáng và một dải đồng bằng ven biển hẹp uốn lượn theo bờ đảo. Khu vực này nổi tiếng với những bãi biển tuyệt đẹp như Montego Bay và Ocho Rios. Trong khi phía nam có những đồng bằng nhỏ trải dài với những bãi cát đen được bao quanh bởi vách đá vôi. Tại một số nơi, các vách đá cao còn trực tiếp chạy thẳng xuống biển, tạo nên cảnh quan hoang sơ và kỳ vĩ. Dù hệ thống sông ngòi trên đảo không nhiều và thường ngắn, nhưng nơi đây vẫn có các dòng sông nổi bật như sông Black dài 70 km hay sông Rio Minho, con sông dài nhất cả nước với 92,8 km. Khí hậu ở Jamaica là khí hậu nhiệt đới gió mùa, nóng ẩm quanh năm. Nhiệt độ trung bình trong năm dao động từ 23,5 độ đến 30 độ C ở vùng ven biển, còn trên núi là từ 15 đến 22 độ C. Riêng dãy Blue Mountain có thể giảm xuống dưới 10 độ C. Lượng mưa trung bình mỗi năm là khoảng 1.960 mm, kéo dài từ tháng 5 đến tháng 10 và phân bố không đều. Nếu như vùng núi hướng về phía Bắc và phía Đông có lượng mưa đôi khi vượt quá 5.080 mm, thì ở nửa phía Tây Nam chỉ là 760 mm. Nhờ vị trí gần xích đạo nên nơi này cũng nhận được lượng ánh nắng lớn quanh năm, rất thuận lợi cho sản xuất nông nghiệp, đặc biệt là trồng mía, chuối, cà phê và các loại cây nhiệt đới khác. Khí hậu nhiệt đới cũng giúp hòn đảo sở hữu một hệ sinh thái đa dạng với nhiều khu bảo tồn thiên nhiên và công viên quốc gia, điển hình như công viên quốc gia Blue and John Crown Mountains đã được UNESCO công nhận là di sản thế giới nhờ vào giá trị sinh thái, đa dạng sinh học cùng di sản văn hóa gắn liền với lịch sử nô lệ và người dân bản địa. Hòn đảo cũng là nơi sinh sống của khoảng 3.000 loài thực vật có hoa, trong đó có hơn 1.000 loài đặc hữu và 200 loài lan. Tại các khu vực có mưa lớn cũng có thể tìm thấy tre, dương sỉ, gỗ mun, gỗ gụ và gỗ hồng sắc
với nhiều cây đã đứng sừng sững qua hàng trăm năm. Hệ động vật của đảo cũng rất đa dạng với nhiều loài đặc hữu như chăn vàng Jamaica, vốn được biết đến là loài bò sát lớn nhất tại đây. Hay chim đuôi dài mỏ đỏ được người địa phương gọi là chim bác sĩ và là biểu tượng quốc gia của Jamaica. Các vùng nước xung quanh đảo còn có cá heo, cá vẹt và lợn biển đang có nguy cơ tuyệt chủng. Cùng với đó là loài rết Amazon lớn nhất thế giới với chiều dài vượt quá 30 cm. Tuy nhiên, vẻ đẹp ấy đang đứng trước những thử thách nghiêm trọng. Là một phần trong vùng phát triển chính của hoạt động bão nhiệt đới ở Đại Tây Dương, Jamaica thường xuyên hứng chịu những cơn bão lớn như Gilbert vào năm 1988, Ivan năm 2004 và Dean diễn ra vào năm 2007. Tất cả đều gây tổn thất nặng nề về người và của. Biến đổi khí hậu cũng làm trầm trọng thêm tình hình với hiện tượng mực nước biển dâng, nước mặn xâm nhập, nhiệt độ tăng và thời tiết cực đoan ngày càng khốc liệt hơn. Cụ thể thì mực nước biển dâng đang đe dọa các khu vực ven biển, nơi tập trung phần lớn dân cư và hoạt động kinh tế, nhất là du lịch. Hiện tượng xâm nhập mặn cũng ảnh hưởng đến nguồn nước ngọt và nông nghiệp ở các vùng thấp, trong khi nhiệt độ tăng lên và sự thay đổi về lượng mưa đã làm thay đổi mô hình canh tác, khiến ngành nông nghiệp vốn phụ thuộc vào điều kiện tự nhiên trở nên bấp bênh hơn. Mặc dù chính phủ đã có những nỗ lực trong việc thích ứng và giảm nhẹ tác động của biến đổi khí hậu, nhưng nguồn lực tài chính và năng lực quản lý còn hạn chế. Nhìn một cách tổng thể, Jamaica không đơn thuần là hòn đảo của biển xanh và nắng vàng, mà còn là sự kết tinh kỳ diệu giữa địa lý, sinh thái và văn hóa. Vẻ hài hòa giữa núi rừng chập trùng, đại dương bao la và khí hậu nhiệt đới đặc trưng đã tạo nên một hệ sinh thái phong phú cùng tiềm năng kinh tế đầy hứa hẹn. Nhưng chính vẻ đẹp ấy lại đang đặt ra thách thức không nhỏ, đó là nhu cầu cấp thiết về một chiến lược phát triển bền vững để viên ngọc Caribe này có thể tiếp tục tỏa sáng giữa những biến động khôn lường của thiên nhiên và bàn tay con người. Bản giao hưởng văn hóa trên hòn đảo nhỏ. Dù có diện tích khiêm tốn, Jamaica lại nổi bật lên trên bản đồ thế giới nhờ vào bản sắc văn hóa phong phú và độc đáo. Từ lịch sử đa chủng tộc, ngôn ngữ pha trộn cho đến dòng âm nhạc reggae vang danh toàn cầu, tất cả đã góp phần thêu dệt nên một hồn cốt đầy sức sống của quốc đảo Caribe. Văn hóa của họ chính là sự hòa quyện giữa các tầng ảnh hưởng, từ di sản châu Phi, dấu ấn thực dân châu Âu đến nét đặc trưng của người bản địa. Sự pha trộn ấy không chỉ tạo nên một xã hội đa sắc màu và giàu chiều sâu lịch sử, mà còn khiến nơi đây trở thành điểm hội tụ văn hóa với sức lan tỏa mạnh mẽ ra toàn cầu. Xét về dân số, nước này hiện có khoảng 2.750.000 người sinh sống và mật độ dân số là 250 người trên 1 km vuông. Họ chủ yếu tập trung sống tại các khu đô thị lớn như thủ đô Kingston, Spanish Town, Montego Bay và Mandeville, với tỷ lệ dân thành thị ngày càng gia tăng. Theo thống kê, khoảng 76,3% dân số trên đảo là người gốc Phi, 15,1% là người Phi Âu, 3,4% là người gốc Ấn, 3,2% là người da trắng, 1,2% là người gốc Hoa và 0,8% là các sắc tộc khác. Sự pha trộn với nguồn gốc châu Phi là do hậu quả của chế độ buôn bán nô lệ trong thời kỳ thực dân Anh. Bên cạnh đó, những cộng đồng nhỏ đến từ Liban, Syria, Scotland và Bồ Đào Nha cũng đã đặt chân đến hòn đảo này, với mỗi nhóm mang theo nét văn hóa riêng biệt, từ đó góp phần tạo nên một bức tranh dân tộc đa dạng và đầy sắc màu. Ngày nay, Jamaica được xem là một quốc gia song ngữ, với tiếng Anh thường được sử dụng trong chính phủ, hệ thống luật pháp, truyền thông và giáo dục. Còn tiếng Jamaica Patois được dùng chủ yếu trong đời sống hàng ngày. Đây là một ngôn ngữ dựa trên tiếng Anh và chịu sự ảnh hưởng từ tiếng Tây Phi, Arawak cùng với Tây Ban Nha. Nó không chỉ là phương tiện giao tiếp mà còn là phương tiện thể hiện cảm xúc, văn hóa đại chúng và bản sắc dân tộc. Nhiều ca khúc reggae, dancehall hoặc các tác phẩm văn học nổi tiếng từ quốc đảo đều sử dụng thứ tiếng này như một cách giữ gìn và truyền tải văn hóa bản địa. Thêm vào đó, Jamaica cũng là quốc gia có dân số trẻ với lực lượng lao động chiếm tới 69,31%, người dưới 14 tuổi chiếm 21,11% và chỉ có 9,58% từ 65 tuổi trở lên. Đây được xem là một lợi thế về nguồn nhân lực, nhưng cũng đặt ra thách thức về việc làm, giáo dục và định hướng văn hóa. Một trong những vấn đề nổi cộm là tỷ lệ thất nghiệp, nhất là trong nhóm thanh niên. Trong giai đoạn từ năm 1991 đến năm 2023, tỷ lệ thất nghiệp trung bình tại đây là 6,81%, trong đó mức cao nhất được ghi nhận là vào năm 2016 với 8,63%. Dù tỷ lệ này có xu hướng giảm trong những năm gần đây với 4,42% vào năm 2023, nhưng vẫn tồn tại sự chênh lệch giữa các nhóm dân cư. Ví dụ như tỷ lệ thất nghiệp ở nữ giới cao hơn nam giới và thanh niên là lực lượng thất nghiệp nhiều nhất.
Điều đó khiến nhiều bạn trẻ cảm thấy bị gạt ra bên lề xã hội, mất phương hướng và dễ rơi vào lối sống tiêu cực. Một phần nguyên nhân còn đến từ hệ thống giáo dục chưa gắn liền với thực tiễn, thiếu chương trình đào tạo nghề chất lượng và môi trường đầu tư chưa đủ để tạo ra nhiều việc làm mới. Jamaica còn đối mặt với vấn đề tăng trưởng dân số chậm và hiện tượng chảy máu chất xám. Do điều kiện sống và cơ hội phát triển trong nước chưa đáp ứng được kỳ vọng, nên nhiều trí thức trẻ, đặc biệt là những bác sĩ, y tá, giáo viên và kỹ sư đã chọn con đường di cư. Hiện có khoảng 1.234.000 người Jamaica sống ở Mỹ, 800.000 ở Anh và 309.000 ở Canada. Về lâu dài, sự thiếu hụt nhân lực có trình độ không chỉ ảnh hưởng đến chất lượng dịch vụ công trong nước mà còn làm chậm quá trình phát triển toàn diện của xã hội. Về tôn giáo, đa số người dân trên đảo theo đạo Thiên Chúa và thuộc nhiều giáo phái khác nhau, với Tin lành chiếm 64,8%, Công giáo chiếm 2,2% và các nhóm nhỏ khác như Cơ đốc, Anh giáo. Đáng chú ý là có khoảng 1,1% dân số gắn bó với Rastafari. Đây là một tín ngưỡng tôn giáo mang yếu tố bản địa, với trọng tâm là niềm tin độc thần vào một vị Chúa duy nhất được gọi là Cha, luôn ngự trị trong mỗi con người như một phần thiêng liêng bất diệt. Đồng thời, các tín đồ Rastafari cũng tôn sùng Haile Selassie, hoàng đế của Ethiopia, quốc gia châu Phi duy nhất giữ được độc lập trong thời kỳ thuộc địa. Ông được coi là Chúa Jesus tái lâm, Cha nhập thể và là nhà tiên tri của nhân loại. Cộng đồng này lấy người Phi làm trung tâm, những người mà họ tin rằng đang bị áp bức trong xã hội phương Tây. Rastafari không chỉ là tôn giáo mà còn là lối sống, triết lý và hình ảnh văn hóa đặc trưng. Giáo phái này tuân thủ theo chế độ ăn uống Ita, có nghĩa là ăn các thức ăn thuần chay, tập trung vào thực phẩm tự nhiên và tự làm. Họ cũng tết tóc kiểu dreadlocks, mặc trang phục và phụ kiện chủ yếu là 3 màu chủ đạo, đỏ, vàng và xanh lá, tương tự như màu cờ của Ethiopia. Và đặc biệt, việc hút cần sa là một nghi lễ thiêng liêng của giáo phái vì họ tin rằng loại cây này sẽ ban trí tuệ và khả năng chữa lành cho những ai hút nó. Đây cũng là một trong những yếu tố khiến văn hóa Jamaica trở nên khác biệt và thu hút sự quan tâm từ giới trẻ toàn cầu. Vào những năm 1960 và 1970, Rastafari được phổ biến rộng rãi ở nước ngoài do sự xuất hiện của các nghệ sĩ reggae, nổi bật nhất là Bob Marley, người đã đưa âm nhạc Jamaica vươn tầm thế giới và là biểu tượng toàn cầu trong nền văn hóa đại chúng. Tạp chí Rolling Stone đã xếp ông ở vị trí thứ 11 trong danh sách 100 nghệ sĩ vĩ đại nhất mọi thời đại. Những thành tựu khác có thể kể đến là giải thành tựu trọn đời của Grammy, ngôi sao trên đại lộ danh vọng Hollywood, cũng như đại lộ danh vọng âm nhạc và giải trí da đen. Tiếp theo, không thể không nhắc đến vai trò của thể thao. Nổi bật trong số đó là môn điền kinh với tổng cộng 94 huy chương vàng Olympic. Họ thống trị các đường chạy với những vận động viên huyền thoại như Usain Bolt, người từng đoạt tất cả huy chương vàng về các nội dung chạy 100m, 200m và chạy tiếp sức 400m tại Thế vận hội. Hay Sally Ann Fraser Price được công nhận là vận động viên chạy nước rút vĩ đại nhất mọi thời đại. Tại giải vô địch điền kinh thế giới 2 năm một lần, cô là một trong những vận động viên được vinh danh nhiều nhất trong lịch sử khi giành được 10 huy chương vàng, 5 huy chương bạc và 1 huy chương đồng. Cô còn được mệnh danh là tên lửa bỏ túi vì vóc dáng nhỏ nhắn và khả năng xuất phát bùng nổ, với thành tích cá nhân tốt nhất là 10,6 giây. Các thành tích thể thao này không chỉ là niềm tự hào dân tộc mà còn là biểu tượng cho tinh thần vượt khó và khẳng định bản lĩnh của người Jamaica. Như vậy, dù chỉ là một quốc gia nhỏ về mặt địa lý và dân số, nhưng hòn đảo này có thể được xem như là một cường quốc văn hóa. Đây là nơi hội tụ của những ảnh hưởng đa chủng tộc, lịch sử thuộc địa và khát vọng khẳng định bản sắc dân tộc. Văn hóa của họ không chỉ tồn tại trong phạm vi nội địa mà đã lan tỏa mạnh mẽ ra toàn cầu, thông qua âm nhạc, thể thao, tôn giáo và lối sống. Tình hình kinh tế. Mặc dù có quy mô khiêm tốn, nhưng Jamaica lại sở hữu những tiềm năng kinh tế đáng kể nhờ vị trí địa lý chiến lược, cảnh quan thiên nhiên hấp dẫn và nguồn tài nguyên khoáng sản phong phú. Ước tính GDP vào năm 2024 là 20,07 tỷ đô và con số bình quân đầu người là 7.298 đô la Mỹ. Về cơ cấu, nền kinh tế Jamaica được chia thành 3 lĩnh vực chính, đó là dịch vụ, công nghiệp và nông nghiệp. Trong đó, ngành dịch vụ chiếm tới 71,2% và đóng vai trò xương sống của nền kinh tế. Nó bao trùm các ngành then chốt như du lịch, tài chính, viễn thông và logistics, trong đó du lịch có vai trò quan trọng nhất. Sở hữu những bãi biển cát trắng mịn, làn nước xanh ngọc bích cùng khí hậu nhiệt đới dễ chịu quanh năm, Jamaica từ lâu đã trở thành điểm đến yêu thích của du khách toàn cầu. Chỉ riêng năm 2024, quốc đảo nhỏ bé này đã đón khoảng 4,27 triệu lượt khách quốc tế,
với doanh thu ước tính là 4,35 tỷ đô, chiếm khoảng 21,7% GDP và sử dụng hơn 300.000 lực lượng lao động của cả nước. Với đà tăng trưởng như hiện tại, các quan chức tại đây tin rằng đất nước đang đi đúng hướng và đặt mục tiêu thu hút 5 triệu lượt khách nhằm tạo ra doanh thu 5 tỷ đô vào năm 2025. Tuy nhiên, để đảm bảo sự phát triển bền vững, họ cần phải cân bằng giữa tăng trưởng kinh tế và bảo vệ môi trường, cũng như đa dạng hóa sản phẩm du lịch để thu hút nhiều phân khúc du khách hơn. Trong khi ngành công nghiệp chiếm 21,3% GDP đất nước, chủ yếu tập trung vào khai thác bauxit và sản xuất nhôm oxit. Đây vừa là lĩnh vực mang lại giá trị xuất khẩu hàng đầu cho đất nước, vừa là niềm tự hào kinh tế trong quá khứ. Khi mà trong nửa sau thế kỷ 20, Jamaica từng nằm trong nhóm các quốc gia xuất khẩu bauxit lớn nhất thế giới. Ước tính sản lượng năm 2023 đạt khoảng 5,99 triệu tấn, trong đó có 34% được xuất khẩu dưới dạng thô và chủ yếu là sang Mỹ. Doanh thu xuất khẩu từ bauxit và alumina trong năm 2023 cũng đạt 551,5 triệu đô la Mỹ, tăng 68% so với năm 2022. Sang đến năm 2024, ngành khai khoáng phải chịu ảnh hưởng từ nhiều cơn bão, nhưng nhìn chung vẫn gia tăng. Nó còn phải đối mặt với nhiều thách thức khác như chi phí năng lượng cao với mức phí dao động từ 0,25 đến 0,36 đô trên 1 kWh, cao hơn nhiều so với các đối thủ cạnh tranh như Brazil chỉ có 0,06 đô trên 1 kWh. Điều này khiến các doanh nghiệp khai thác trong nước gặp khó khăn trong việc duy trì lợi nhuận và thu hút đầu tư. Bên cạnh khai khoáng, ngành công nghiệp Jamaica còn bao gồm các lĩnh vực như chế biến thực phẩm, sản xuất xi măng, hóa chất và hàng tiêu dùng. Tuy nhiên, phần lớn nguyên liệu đầu vào và máy móc thiết bị vẫn phải nhập khẩu, khiến nền sản xuất trong nước phụ thuộc nặng nề vào chuỗi cung ứng toàn cầu và dễ bị tổn thương trước các biến động bên ngoài. Nói về nông nghiệp, tuy chỉ chiếm khoảng 7,5% GDP, nhưng nó vẫn là nguồn sinh kế của nhiều cộng đồng nông thôn và giữ vị trí quan trọng trong cơ cấu xuất khẩu của quốc đảo. Các sản phẩm nông nghiệp chủ lực bao gồm mía đường, chuối, khoai mỡ, cà phê Blue Mountain và các loại gia vị, đặc biệt là nhục đậu khấu và gừng. Đây đều là những mặt hàng mang đậm bản sắc vùng nhiệt đới Caribe. Trong đó, cà phê Blue Mountain là một trong những loại cà phê cao cấp và được săn đón nhất thế giới. Nó nổi bật nhờ hương vị dịu nhẹ, độ chua cân bằng và gần như không có vị đắng. Mặt hàng này chủ yếu được xuất khẩu sang Nhật Bản khi chiếm tới 70%. Ngoài ra còn có Mỹ và Trung Quốc cũng là những thị trường quan trọng. Tuy nhiên, nông nghiệp của quốc đảo còn bị hạn chế bởi thời tiết thất thường như bão và hạn hán, đất đai manh mún và thiếu đầu tư kỹ thuật hiện đại. Chính phủ đang đặt mục tiêu nâng tỷ trọng đóng góp của nông nghiệp vào GDP lên 9% trong những năm tới, thông qua việc tăng cường hỗ trợ nông dân và đầu tư vào hệ thống tưới tiêu để giảm thiểu tác động của hạn hán. Về thương mại quốc tế, vào năm 2024, Jamaica thu được 1,86 tỷ đô la Mỹ từ xuất khẩu, giảm 6,7% so với năm 2023, và sự sụt giảm này chủ yếu do giá trị tái xuất khẩu giảm mạnh. Tuy nhiên, xuất khẩu nội địa lại tăng, nhất là trong lĩnh vực khai khoáng và khai thác mỏ. Các điểm đến xuất khẩu chính là Mỹ, Liên bang Nga, Hà Lan, Canada và Iceland. Trong khi nước này phải nhập khẩu phần lớn thực phẩm, nhiên liệu, nguyên liệu thô và hàng tiêu dùng, dẫn đến cán cân thương mại thường xuyên thâm hụt. Ước tính giá trị nhập khẩu trong năm ngoái là 7,28 tỷ đô và đã giảm 4% so với năm trước. Các đối tác nhập khẩu hàng đầu của nước này là Mỹ, Trung Quốc, Brazil, Nhật Bản và Colombia. Như vậy, thâm hụt thương mại ở mức 5,42 tỷ đô và đã giảm 3% so với năm 2023. Tình trạng nhập siêu kéo dài không chỉ gây áp lực lên dự trữ ngoại tệ mà còn góp phần đẩy nợ công gia tăng, từ đó khiến Jamaica ngày càng phụ thuộc vào viện trợ cũng như các khoản vay ưu đãi từ các tổ chức quốc tế. Trên thực tế thì trong suốt nhiều năm, Jamaica từng phải vật lộn với gánh nặng nợ công khổng lồ. Đỉnh điểm là vào năm 1984 khi tỷ lệ nợ công lên tới 212,4% GDP, một con số gây chấn động, buộc quốc gia này phải thực hiện các chương trình cải cách tài chính sâu rộng dưới sự hỗ trợ của Quỹ tiền tệ quốc tế. Nhờ các biện pháp thắt chặt chi tiêu công, cải cách thuế và tăng hiệu quả quản lý tài chính, nên mức nợ công đã giảm dần qua các năm, nhưng vẫn ở mức cao so với trung bình toàn cầu. Đến năm 2024, tổng nợ công của Jamaica là 14,03 tỷ đô la Mỹ, tương đương 69,9% GDP, giảm so với mức 73,36% GDP của năm 2023. Đây được xem là mức nợ công thấp nhất của đất nước trong hơn 30 năm qua, đánh dấu một bước tiến quan trọng trong nỗ lực ổn định tài chính quốc gia. Bên cạnh đó, nước này còn đối mặt với tình trạng tham nhũng và quản trị yếu kém. Nhiều vụ bê bối liên quan đến việc sử dụng sai mục đích ngân sách, cấp phép đầu tư không minh bạch và thiếu trách nhiệm giải trình đã làm xói mòn lòng tin của người dân vào chính phủ.
Mối quan hệ giữa chính trị gia và cử tri dựa trên lợi ích cá nhân hơn là chính sách công vẫn còn phổ biến, khiến tài nguyên quốc gia không được phân bổ công bằng. Tình trạng bất bình đẳng xã hội và nghèo đói cũng là một điểm đáng chú ý. Dù tỷ lệ nghèo đói đã giảm từ 13,7% năm 2021 xuống còn 12,2% vào năm 2024, nhưng sự chênh lệch giàu nghèo giữa các khu vực vẫn còn rất lớn. Các khu ổ chuột ở đô thị luôn trong tình trạng thiếu điện, nước sạch và dịch vụ y tế cơ bản. Trẻ em nghèo cũng ít có cơ hội tiếp cận với giáo dục chất lượng, từ đó làm gia tăng nguy cơ thất nghiệp, tội phạm và tạo thành vòng luẩn quẩn của đói nghèo. Thiên đường hàng cấm. Đằng sau những bãi biển tuyệt đẹp và di sản văn hóa đặc sắc là một bức tranh hiện thực đầy thử thách với nhiều mặt tối về kinh tế, xã hội và an ninh mà quốc đảo Caribe này đang vật lộn để vượt qua. Một trong những vấn đề nghiêm trọng nhất là tình trạng tội phạm bạo lực. Jamaica thường xuyên nằm trong danh sách các quốc gia có tỷ lệ giết người cao nhất thế giới, với hàng loạt các vụ thanh toán bằng đảng, tranh giành lãnh thổ và buôn bán ma túy. Các băng nhóm tội phạm có tổ chức hoạt động mạnh mẽ ở các khu vực đô thị như Kingston, Spanish Town và Montego Bay. Tại đây, những tay súng trẻ tuổi, với nhiều người thậm chí còn chưa bước qua tuổi 18, luôn sẵn sàng liều mạng vì một gói tiền mặt, một chiếc điện thoại hoặc đơn giản là vì danh tiếng. Họ đã biến nhiều khu dân cư thành chiến trường không chính thức, nơi cảnh sát bị coi như kẻ thù và người dân chỉ dám cầu nguyện mỗi khi mặt trời lặn. Vào năm 2024, Jamaica ghi nhận tổng cộng 1.139 vụ giết người, giảm 19% so với năm 2023. Như vậy là tỷ lệ 40,1 vụ trên 100.000 dân. Đây là mức thấp nhất trong một thập kỷ qua, nhưng vẫn nằm trong nhóm cao nhất thế giới. Sự sụt giảm này phần lớn nhờ vào việc giảm các vụ án mạng liên quan đến băng đảng, từ 67% tổng số vụ năm 2023 xuống còn 60% vào năm 2024. Tuy nhiên, bạo lực vẫn là bóng đen dai dẳng khi các băng nhóm có vũ trang và thị trường súng đạn bất hợp pháp đang tiếp tục len lỏi trong lòng xã hội. Bên cạnh đó, quốc đảo này còn được mệnh danh là thiên đường hàng cấm do vị trí địa lý chiến lược gần với các tuyến đường buôn lậu ma túy quốc tế. Đây được xem là nhà sản xuất cần sa lớn nhất trong khu vực Caribe và là điểm trung chuyển quan trọng trong chuỗi cung ứng hàng trắng từ Nam Mỹ sang xứ cờ hoa và châu Âu. Năm 2024, lực lượng chức năng của nước này đã thực hiện nhiều vụ bắt giữ và thu giữ hàng cấm quy mô lớn. Đáng chú ý nhất là vụ thu giữ hơn 5.500 kg cocaine tại vùng ngoại ô Havendale thuộc Kingston, với giá trị ước tính khoảng 76 triệu đô la Mỹ. Đây cũng được coi là vụ bắt giữ cocaine lớn nhất trong lịch sử Jamaica. Còn tính tổng cộng trong năm 2024, các cơ quan chức năng đã thu giữ hơn 3,18 tấn cocaine và 18,07 tấn cần sa. Vụ việc gần đây nhất được ghi nhận là vào tháng 3 năm 2025, khi chính quyền của hòn đảo tiếp tục thu giữ thêm 538,8 kg cocaine được ngụy trang thành mật ong Cuba tại cảng biển Kingston. Những đường dây này có mối liên hệ chặt chẽ với các băng nhóm có tổ chức, những kẻ gieo rắc bạo lực, súng đạn và cả cái chết lên từng góc phố của đất nước. Không chỉ ma túy, các loại hình tội phạm như buôn người, rửa tiền và tội phạm xuyên quốc gia cũng khiến chính quyền đau đầu và người dân bất an. Trước tình trạng đó, Jamaica đã thực hiện nhiều cải cách pháp lý liên quan đến cần sa. Vào tháng 4 năm 2015, nước này quyết định hợp pháp hóa cho mục đích y tế, khoa học và tôn giáo. Họ cho phép người trên 18 tuổi sở hữu tối đa 56 gram mà không bị coi là tội phạm hình sự. Những người theo đạo Rastafari được phép sử dụng cần sa cho mục đích tôn giáo mà không bị truy tố. Người dân và du khách có thể mua số lượng chất kích thích này theo quy định từ các nhà phân phối được cấp phép, với điều kiện có đơn thuốc từ bác sĩ trong nước hoặc quốc tế. Các triệu chứng như lo lắng, mất ngủ và đau mãn tính đều có thể điều trị hợp pháp bằng hình thức này. Nhưng nếu sử dụng chúng ở những nơi công cộng thì vẫn bị cấm và sẽ bị phạt hành chính. Người dân chỉ có thể sử dụng ở nhà riêng hoặc phòng hút thuốc tại các nơi bán. Chính phủ cũng đã cho thành lập cơ quan cấp phép cần sa để quản lý và cấp phép cho các hoạt động liên quan, bao gồm trồng trọt, chế biến, phân phối và bán lẻ. Tính đến năm 2024, đã có tổng cộng 162 giấy phép được cấp cho hoạt động sản xuất. Dù cần sa đã được hợp pháp hóa một phần, nhưng hoạt động sản xuất và buôn bán bất hợp pháp vẫn diễn ra mạnh mẽ, nhất là ở vùng núi và nông thôn. Trong đó có nhiều nông dân chưa thể tiếp cận hệ thống pháp lý phức tạp và chi phí cao. Vì vậy, họ kêu gọi chính phủ đơn giản hóa thủ tục cấp phép và cho phép sản xuất các thực phẩm chứa cần sa. Có thể thấy, để phát triển ngành công nghiệp đặc biệt này một cách bền vững và toàn diện, thì chính quyền cần có những cải cách luật pháp tiếp theo nhằm hỗ trợ nông dân truyền thống và mở rộng các sản phẩm hợp pháp. Và trên đây là những thông tin về quốc đảo Jamaica. Nếu muốn chúng mình làm tiếp về đề tài nào, các bạn hãy để lại ở phần bình luận nha. Xin chào và hẹn gặp lại các bạn trong những video tiếp theo.